đây nhìn đây này. Đây này nó cứ gãy như này, nó tuột ra xong. Con nhớ cái bộ này ngày xưa con mua cho mẹ. Mua cho nó đổi rồi, gãy lát ra rồi, cái bộ gãy lát ra rồi. Gần 30 triệu mà. Cái lồng cụ này mẹ mày mua 15 triệu mày đưa cho tao có 10 triệu. Tao phải bỏ 5 triệu. Con mua cái bộ đấy cho mẹ bao nhiêu nữa? 15 triệu mà tao phải 30 bỏ. triệu. Mày điêu đập chết mẹ bây giờ. Mà đưa có 10 triệu con ta phải Thế bỏ bây 5 giờ triệu. như nào? Xong rồi ta bán thì Bây tao giờ có bộ này là có 10 bán đi. triệu. Mà những cái vòng này cũng của con mà. Đây nó gãy đây. Nhưng bây giờ vòng tuần nó có 7 cái mà sao bây giờ mất 2 cái này. Mất mẹ mày 2 cái này. Bây giờ là ở nhà mà có nhu cầu là đổi đổi lên bộ khác thôi. Đổi bộ khác đẹp hơn gì. Mai đi đổi. Thế mẹ cứ đưa con 10 triệu con đổi thêm cho mẹ một bộ đẹp hơn nữa. Được chưa? Nhiều tiền thế. Giờ cứ đổi hẳn bộ 50 triệu. Đi trong người ta nhà ta chẳng có đồng đéo nào kìa. Nhiều tiền. Có đồng đéo nào mà Mẹ tiền. có con lợn mấy chục triệu đấy. Con lợn